lấy về. Thế sau đến hôm sau mình lại lấy về, nhưng mình tức là hôm sau mình cũng lấy một loạt về, nhưng mà trong đó nó có một số tài liệu nó đã trùng với cái tài liệu ngày hôm nay. Đấy. Đấy. Tiếp theo đấy là 3 bước trích dẫn đối với Zotero. Thế thì để mà trích dẫn được với Zotero thì các bạn cần phải cài đặt xong này, các bạn kết nối xong này. Sau đó để trích dẫn này, bước đầu tiên để mà trích dẫn được thì các bạn sẽ cần phải có cái thứ để các bạn trích dẫn. Đấy, thì đấy là cái bước đầu tiên là các bạn sẽ cần phải đưa các cái tài liệu vào trong thư viện. Thế thì cái việc đưa tài liệu vào trong thư viện ấy, thì nó sẽ có hai cách. Cách thứ nhất là các bạn có thể đưa bằng cách là tự động, tức là mình sử dụng cái là connector đấy, mình tìm xong cái là tự động đưa vào. Đấy, và cách thứ hai đó là gì, chúng ta nếu mà trong trường hợp nó không có ở trên mạng thì chả có cách nào khác, đó là các bạn cần phải nhập bằng tay. Đấy. Và sau khi chúng ta đã có cái tài liệu ở trong cái thư viện của mình rồi thì lúc này chúng ta sẽ sang đến bước 2, đó là mình thực hiện cái quá trình trích dẫn. Thế sau khi trích dẫn xong thì nó sẽ gắn cái phần trích dẫn vào trong các cái câu của mình. Thế nhưng lúc đấy thì nó chưa hiện cái phần mà tài liệu ở phía dưới. Thế thì đến cái bước 3 là gì? Là mình cập nhật cái phần tài liệu tham khảo phía dưới. Thế như vậy là chúng ta đã có phần trích dẫn ở phía trên và có cái phần tài liệu tham khảo phía dưới, đúng không? Cái ở trên trong tiếng Anh nó gọi là citation, còn ở cái phía dưới nó gọi là bibliography đấy. Đấy, nếu mà bạn nào theo dõi cái buổi trước mà tôi dạy về EndNote ấy, để chúng ta hiểu rõ hai cái phần đấy, đúng không? Cái phần trên mà chúng ta trích dẫn và thỉnh thoảng chúng ta thấy là nó có số 1, số 1, số 2 hoặc là mở ngoặc hoặc là đóng ngoặc đấy, hoặc là trích dẫn theo kiểu ABC đấy, trích dẫn theo kiểu tên tác giả đấy, đúng không? Cái phần trên là gọi là trích dẫn. Thế còn ở phía dưới này này, nó có tên tác giả này, có tên của bài báo này, năm xuất bản các thứ đấy, đúng không? Đấy thì nó gọi là cái phần gọi là tài liệu tham khảo ở phía dưới. Rồi, thì đấy là 3 bước để chúng ta có thể trích dẫn Zotero. Chúng ta cứ theo đúng cái quy trình như thế này là chúng ta sẽ làm được. Tiếp theo này, nó có một số lưu ý. Cái lưu ý này là cái lưu ý mà chúng ta cần phải ghi nhớ để chúng ta có thể trích dẫn nó hiệu quả hơn. Thứ nhất đó là khi mà chúng ta trích dẫn mà chúng ta cập nhật cái phần tài liệu tham khảo phía dưới thì đôi khi mình thấy là nó không vừa ý với mình. Thế thì ở trong Zotero nó sẽ có rất là nhiều các cái style, tiếng Anh nó gọi là style, tức là các cái như kiểu các cái định dạng trích dẫn ấy. Đấy. Thì mình có thể chuyển qua chuyển lại để mình chọn sao cho cái style đấy nó phù hợp đối với lại yêu cầu của mình. Thế thì một số bạn hỏi là thế nào gọi là cái style đúng? Cái style đúng ấy nó không do các bạn quyết định và cũng không do tôi định hướng cho các bạn, mà cái style đúng đấy nó cần phải tuân theo cái hướng dẫn của cái nơi mà nó nhận cái bài của các bạn ấy. Ví dụ như là các bạn làm luận văn luận án thì các bạn sẽ cần phải hỏi cái cơ sở đào tạo của mình ấy xem là họ sử dụng cái style nào. Có thể họ sử dụng cái style chung, ví dụ như Vancouver hoặc là JAMA hoặc là Harvard này, ví dụ như vậy. Thế nhưng mà cũng có những nơi, cũng có những cái trường họ tự tạo ra cái style riêng cho họ. Thế thì mình xin cái style đấy thì mình cập nhật vào trong hệ thống của mình, thế là mình có thể làm được, được chưa? Thì đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai, bởi vì khi mà chúng ta làm luận văn luận án hoặc là chúng ta làm các cái dự án khác nhau, ngay trong một cái luận văn luận án, các cái phần của cái luận văn luận án của mình có thể chia thành các cái thư mục được. Hoặc là mình có nhiều các dự án ấy, thì mỗi một dự án thì mình có thể tạo ra một cái thư mục để mình đưa cái tài liệu mình vào đấy. Đấy thì cái đấy là cái thứ hai. Cái thứ ba là đôi khi mà các bạn lấy tài liệu ở trên mạng về thì cái tài liệu đấy nó có thể không đầy đủ thông tin, hoặc là thông tin nó trình bày nó không đúng theo cái trình tự mà mình mong muốn. Đấy, ví dụ như là chúng ta tải về thì chúng ta thấy là gì, cái tiêu đề của cái bài báo đấy lúc thì viết hoa lúc thì viết thường, hoặc là có bài báo thì toàn viết hoa đây. Đấy, kiểu kiểu như vậy. Đấy, thế thì mình có thể mình gọi là truy cập vào trong từng, tức là mình có thể vào từng cái tài liệu đấy mình có thể chỉnh sửa lại, chỉnh sửa hoặc là bổ sung. Đôi khi nó thiếu thông tin thì mình phải bổ sung vào. Tiếp nữa là gì, một số tài liệu mà chúng ta không cần hoặc là chúng ta lấy về nhầm thì mình có thể xóa đi. Đấy, và cái thứ năm chúng ta cần lưu ý đó là đôi khi chúng ta lấy thì chúng ta lấy nó bị trùng lắp.
nhiều lần. Ví dụ như hôm nay mình làm việc, mình thấy tài liệu này nó phù hợp thì mình lấy về. Thế sau đến hôm sau mình lại lấy về, nhưng mình tức là hôm sau mình cũng lấy một loạt về, nhưng mà trong đó nó có một số tài liệu nó đã trùng với cái tài liệu ngày hôm nay. Đấy, thì trong trường hợp đấy thì các bạn sẽ cần phải phát hiện ra những cái trường hợp trùng lắp đấy để mình xóa nó đi. Thì Zotero nó hỗ trợ cái đấy rất là tốt nên mình không quá lo lắng. Thế mình xóa cái đi. Thế thì một số bạn hỏi tôi là vì sao cần phải xóa tài liệu trùng lắp. Nếu mà chúng ta không xóa cái tài liệu trùng lắp đấy thì nó sẽ, khi mà chúng ta trích dẫn ấy, thì đấy đáng nhẽ nó chỉ là một tài liệu thôi, nhưng mà bạn trích dẫn thì lại thành nó nhận dạng ra là hai tài liệu, và như vậy là nó không đúng, đúng không? Đấy, thì đấy là một cái lỗi rất là cơ bản khi mà chúng ta viết luận văn, luận án, đặc biệt là khi mà chúng ta xuất bản quốc tế ấy. Thế thì nếu chúng ta không chú ý thì chúng ta sẽ dễ mắc phải những cái lỗi đấy. Cái lỗi đấy là một trong số những cái lỗi cơ bản nhất mà chúng ta cần phải tránh, mà chúng ta dễ dàng có thể tránh được. Xin chúc mừng bạn đã xem hết video này cùng với Vũ Duy Kiên. Để không bỏ lỡ các video tiếp theo, hãy đăng ký vào nút hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem các video tiếp theo ở phía bên tay trái hoặc bên tay phải. Hẹn gặp lại bạn ở trong các video tiếp theo của tôi.